Review sách Digital Marketing từ chiến lược đến thực thi, một quyển sách hệ thống kiến thức căn bản tổng thể nhất về digital marketing và rất gần gũi với thực tiễn tại Việt Nam. Có một sự thật là phần lớn kiến thức digital marketing của những ai đang làm nghề đều do tự học và trau dồi thông qua kinh nghiệm triển khai công việc thực tiễn. Điều này có thể sẽ dẫn đến kết quả rời rạc chưa đồng bộ trong hệ kiến thức đã tích lũy. Kèm theo đó, trong quá trình tự học, chưa chắc mỗi cá nhân có thể lưu giữ được những nền tảng đúng đắn và lối tư duy phù hợp khi triển khai chiến lược và công việc. Vì vậy, đối với mình, kiến thức nói chung và đặc biệt là kiến thức về digital marketing thì mình luôn đặt câu hỏi phản biện về những gì mình biết và những thứ mình làm, luôn muốn tìm kiếm những giải pháp, cách tư duy mới để càng tối ưu và hiệu quả hơn. Đối với quan điểm cá nhân mình, quyển sách Digital Marketing khá phù hợp với các bạn đang bắt đầu tìm hiểu về lĩnh vực này. Nhưng với tâm thế của người đi làm vận hành kinh doanh 10 năm, áp dụng nhiều hoạt động Digital Marketing vào thực tiễn và luôn muốn cập nhật kiến thức, mình vẫn chọn đọc quyển sách này nhằm hệ thống hóa lại kiến thức một cách tổng thể nhất, lục tìm những lỗ hổng mà mình có thể bỏ sót và củng cố trên nền tảng hiểu biết của mình ngày càng vững chắc. Quyển sách là sản phẩm hợp tác giữa Vinalink, là một trong những đơn vị tiên phong suốt 20 năm trong lĩnh vực Digital Marketing tại Việt Nam, và Rio Book đã đáp ứng đủ tiêu chí của